cái dầu túi nguội của anh em mà bị mùi ấy thì có ảnh hưởng như nào đến doanh nghiệp? Thì đây là một câu hỏi của anh em trên hiệp hội gia công cơ khí chính xác là có hỏi tôi, và tôi làm video để chia sẻ cho anh em. Nếu anh em nào mà có bất cứ câu hỏi nào thì anh em có thể là đặt câu hỏi và tôi sẽ tư vấn cho anh em. Quay lại câu hỏi của anh em là dầu nhũ tương thối thì có ảnh hưởng như nào đến doanh nghiệp? Thứ nhất là khi dầu nhũ tương thối thì nó không những ảnh hưởng đến doanh nghiệp mà nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường và đến sức khỏe của anh em vận hành máy. Nó mùi rất là khó chịu. Thứ hai nữa là nó làm cho doanh nghiệp là bị tốn rất nhiều các chi phí để thay dầu này, tốn thời gian để anh em vận hành máy để ngừng máy để thay dầu này. Và khi mà dầu của anh em mà bị mùi ấy thì chắc chắn một điều là dầu anh em nó đã giảm một số các tính chất của dầu rồi. Thứ nhất là giảm bôi trơn, thứ hai nữa là giảm là bôi trơn rồi làm mát, và cái chức năng chống rỉ cho các sản phẩm anh em gia công ấy là nó sẽ không được tốt.